Rồi, chào các bạn. Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 21. Mình lại vẫn tiếp tục hướng dẫn các bạn trong cái chuỗi series làm về vật liệu trong Enscape. Thì buổi này thì mình sẽ làm tiếp hướng dẫn về một loại vật liệu cũng rất là hay sử dụng nhiều trong Enscape, đó là vải. Vải trong Enscape. Bây giờ để cho đơn giản thì mình sẽ hướng dẫn những cái loại vải thông dụng cho ghế sofa. Ví dụ là mình đang muốn nói, ví dụ mình lấy cái mẫu này đi để mình làm ví dụ cho các bạn. Tạo cái mẫu map vải này. Để mà tạo map vải cho Enscape thì bạn cũng phải chuẩn bị cho mình một cái bộ map vải. Nó bao gồm cái map bản thân Albedo, map bum, map normal. Nếu có cái map phản xạ của cái bộ map thì cũng được, không thôi thì bạn nên dùng một cái map bẩn thay thế. Nếu như mà bạn muốn làm cho cái bề mặt vải của mình có thể nó phản xạ, nó chỗ có chỗ không, nó chân thực hơn thì bạn dùng, không thì thôi tùy bạn. Đối với vải thông thường thì đây là một cái vải thường, vải thông thường này thì tất cả cái này là mặc định hết. Mình chỉ mới sử dụng cái map bản thân của nó thôi, Albedo thôi. Mình zoom cận cảnh này, nó chưa có gì hết nha các bạn, nó chỉ mới cái map bản thân thôi. Rồi bây giờ cái bước tiếp theo là mình tạo cái bề mặt bum cho nó. Thì có nhiều cách làm. Một là bạn sử dụng map bum, hai là bạn sử dụng map normal, ba map displacement thì ít dùng lắm. Ba là bạn nếu như mà bạn có một cái map vải mà bạn không có cái bộ map đi kèm thì bạn cũng có thể sử dụng cái map bum, chính là cái map Albedo đó. Ví dụ đây này, ví dụ là mình sử dụng cái map Albedo làm map bum luôn. Ví dụ mình thấy nó chưa, mình muốn nâng cao lên 5. Đây là một cách nha các bạn, đây cũng là một cách. Đối với trường hợp mà mình chẳng may mình có cái map nhưng mà mình không có cái map mình không có cái map bum hay normal thì mình sử dụng cái map bản thân để mình làm cái map bum luôn. Nhưng mà không phải cái vải nào cũng làm được nha các bạn. Ví dụ như vải hoa văn thì không được. Vải hoa văn là chắc chắn bạn phải mượn một cái map normal hoặc là map bum vải của một cái loại vải khác. Cái đó thì mình nói sau. Còn bây giờ đây là mình đang nói những cái vải sợi thì bạn có thể sử dụng cái map Albedo, là bạn làm map bum luôn. Nhưng mà ở đây thì cái cách này là cái cách cực chẳng đảm mới làm thôi. Còn không thì thôi, thì nếu mà cái bộ map của nó thì mình cứ sử dụng map normal thôi. Trong hai map này thì tùy bạn, nhưng mà thường thì mình thích sử dụng cái map normal hơn, tại vì cái normal nó mình cảm giác nó ok hơn. Nhưng mà lưu ý là cái vải là phải UV hết nha, vải là chắc chắn phải UV rồi. Cái này mình thấy nó chưa có đồ lồi lõm, nó chưa có mạnh này. Mình tăng lên 30 đi, thành 130 đi. 30 nó mạnh quá, giảm xuống 20. Rồi vậy thôi, vải là chỉ có nhiêu đấy thôi. Vải là chỉ có nhiêu đấy thôi. UV map vải xong xuôi là lót cái map normal mới bơm vào. Map nào cũng được, tùy bạn thôi. Bạn zoom cận cảnh để bạn tùy chỉnh. Còn bây giờ là cái phần reflection, cái phần transparency bỏ qua nha các bạn. Phần reflection thì specular bạn để mặc định đi, tại vì vải nó cũng không có phản xạ bề mặt nó nhiều lắm đâu, cứ để mặc định 50%. Còn cái phần groundnet thì phản xạ của vải rất là thấp, trừ trường hợp là những cái vải nhung thì có thể cái độ phản xạ nó tăng một xíu. Còn lại thì đa phần là mình thấy là cái độ phản xạ của cái vải không có cao. Cho nên một là thường là bạn giảm xuống
85. Bạn giảm xuống 85, bạn tăng lên xíu cho nó có cái độ bệt bệt, nó bóng, hay là 80. Vậy thôi. Thì thường là 120 cái thông số này thôi. Vải là như vậy, chứ vải là sợi mà làm sao mà bóng được. Thì một trong hai cách này. Còn cách thứ hai á, thì bạn sử dụng một cái map bẩn. Map bẩn để bạn làm cái phản xạ của nó là có thể nó xuất hiện lồi lõm, chỗ có chỗ không, nhưng mà rất là ít. Vải thì cái độ phản xạ nó thấp lắm. Là ví dụ như nếu mà có sử dụng map bẩn đi, ví dụ mình dùng map bẩn này, bạn load vào, sau đó bạn bật qua đây, tắt chế độ đồng bộ đi. Bạn kiểm tra cái kích thước của cái map bẩn này, coi thử cái UV của nó. Nếu mà bạn muốn kiểm tra thì đơn giản thôi, bạn tắt cái này đi, bạn load cái map bẩn vô thì nó sẽ hiện trên cái file SketchUp. Sau đó là bạn tăng giảm kích thước, bạn coi thử là nó hiện tại nó đang UV như thế nào. Tại vì cái map vải cái map vải là mấy cái map sần sùi, thành ra là cái map bẩn nó rất là khó mà để thể hiện. Cho nên là bạn chỉ có cách kiểm tra bằng cách là tắt cái map này đi, sau đó là load cái map bẩn lên đây, coi thử bề mặt UV của nó như thế nào, tăng giảm kích thước để coi thử là nó hợp lý. Xong xuôi là bạn undo lại, bạn undo lại để nó quay lại cái map này là rồi xong. Sau đó bạn lấy cái giá trị đó bạn nhập vô này. Đơn giản chỉ có vậy. Rồi cái đó thì mình không nói đây nha, cái đó thì bạn tự kiểm tra nha. Có nghĩa là sao? Khi mà bạn load cái map bẩn vào, bạn không biết được là nó to hay là nó nhỏ, thì cách làm thông thường á là bạn xóa cái map này đi, sau đó bạn load cái map bẩn vào. Ví dụ như bây giờ mình làm thử này, tắt cái map này đi này, mình load cái map bẩn vào này, đó, load cái map bẩn vào, mình thấy cái bẩn hiện tại đang nhỏ này, coi từ cái thước là nhiêu, mình tăng lên 10 đi. Rồi mình thấy là 10 là ok rồi, nó có thể là nó có cái sự nó UV hợp lý rồi. Rồi mình bạn undo lại, undo 3 lần thôi là nó quay lại cái map ban đầu của bạn. Undo 3 lần thôi. Rồi nó quay lại cái map ban đầu rồi. Thì nãy mình nhập là số 10. Đó, thì bạn quay về lại đây, bạn để là số 10 là nó UV chuẩn. Sau đó là bạn đối với map vải là bạn phải đảo ngược map lại, bạn đưa nó về 20. Thường là 20 hoặc là nói chung là trên dưới 20 là được. Đó. Mình sử dụng một cách này để tạo những mình tạo những cái độ phản xạ của nó không đồng đều trên vải á. Nhưng mà nói á, thì vậy thôi, nhưng mà thực tế ra là rất khó là để kiểm tra, rất khó để kiểm tra. Cho nên mình, nếu mà bạn nào muốn làm á, thì cứ nên làm, còn không vậy thôi á, thì cứ kéo cái thông số của cái này về 50%, ví dụ là 85 hay 80 là được. Vải nó phản xạ thấp lắm đó. Còn cái này á, thì bạn khi mà bạn đã người map xong, bạn đưa về 20, 25 hoặc là 15 đều được, tùy bạn. Rồi sau khi mà load map xong, bây giờ thì map vải thì chỉ có làm như vậy thôi, đơn giản, cực kỳ đơn giản vậy đó. Cái map bẩn bạn muốn sử dụng hay không tùy. Còn bây giờ nếu mà cái màu nó sáng quá thì bạn giảm nó 95, nó tối quá bạn giảm cho nó sáng lên, còn không thì thôi là bạn giữ nguyên. Hoặc là bạn cho màu nó sậm đi đều được. Vải nó thể hiện cái này rất là tốt. Bạn cho nó sậm đi đều được. Không thì thôi bạn pha thêm màu, ví dụ nó đang màu xanh này, bạn pha cho nó thêm màu đó, pha cho nó thêm màu thành nó màu tím luôn, thì nó sẽ pha với cái màu của bản thân nó này, thành màu tím, rất là đẹp, cực kỳ đẹp. Ok đó, mình thấy ok rồi. Vậy nha, cái map vải số 1 thì như vậy thôi. Rồi ok, bây giờ mình sẽ nói tiếp về vải thứ hai. Cái là vải thứ hai mà chúng ta cũng hay rất làm cũng hay làm,
Đó là vải kiểu bề mặt nó vải nhung như thế này. Chúng ta làm như thế nào? Thì chúng ta cũng phải sưu tầm cho mình một cái bộ map của vải nhung, đủ là map albedo, bum, normal, map bẩn, map phản xạ nếu mà mình có dùng. Đó, thì sau khi UV cái vải trên cái bề mặt của model xong, UV thì một là model nó có UV sẵn, các bạn chỉ cần thay map. Hai là không UV thì các bạn sẽ dùng cái công cụ của SketchUp để các bạn UV. Cái này thì thuộc phạm trù của SketchUp rồi. Tất nhiên là làm 3D thì phải biết SketchUp một xíu. Sau khi UV mình cảm thấy map nó, cái vân rồi mọi thứ nó ổn rồi đó, thì bắt đầu là mình làm bề mặt cho nó. Ở đây có hai map, normal và map bum. Hồi nãy mình làm map normal rồi, bây giờ mình làm map bum. Sau khi mình lót map bum vào mình để số 3 đó. Nhưng thấy nó to quá để mình giảm lại. Mình giảm lại 3 đi. Giảm lại 3 mình thấy ok đó. Giảm lại 3 mình thấy ok. 3 nó cũng chưa có to lắm, mình tăng 4 đi. Thôi vậy được rồi. Vậy 4 thôi. Rồi 3 là mình thấy ok rồi. Thì sau khi bạn lót cái map này vào á, thì bạn cũng cân chỉnh lại kích thước đó, cân chỉnh lại cái kích thước của cái map bum hay normal. Rồi tăng giảm cái thông số của nó sao cho nó cao, cái độ gồ ghề của nó cao hay thấp. Rồi giờ tới cái này, đối với vẽ nhung thì mình cho nó bóng một chút, mà lại nó 80 đi, nó bóng một chút. Cái specular á, những khu vực bóng bạn cho nó cao một xíu, thì nó ra dáng cái vải nhung hơn. Tăng cái này lên 80 đi, để cho cái vải nhung nó bệt một xíu. Riêng vải nhung thì cái specular có thể bằng tăng thêm xíu. Còn vải sợi thì bằng để mặc định thôi, đừng có tăng làm gì. Vải nhung dù gì nó bệt. Những cái nó có sợi tơ nó cảm giác nó bệt hơn mà. Còn nếu không thì bạn sử dụng mát bẩn. Như này mình lắp mát bẩn vào. Cái này 10 cũng được, nãy cái kia mình nhập 10 mà, đảo ngược map cho nó về 20. Rồi vẽ nhung này cho nó bóng xíu, cho nó 25 đi. Rồi vậy thôi, 25 mình cảm giác nó bóng quá nè. Rồi bóng cho nó 20 thôi. Nhưng mà được rồi. 20 là được rồi. Rồi vậy là xong vải nhung thôi. Còn cái này là màu gốc của nó đây, chưa có tăng sáng xíu. Màu gốc của nó như vậy. Còn muốn mà nó giảm sáng, nó sáng lên thì giảm xuống 90, 95 cũng được, tùy bạn. Nó tùy vào ánh sáng của công trình nữa kìa. Công trình mà ánh sáng gu nó tối quá thì cái vật liệu này cho nó sáng xíu thì mình mới thấy rõ được đó. Mà công trình nó sáng quá thì phải ghim cái màu vật liệu xuống xíu đó. Còn bạn nào thích pha màu thì pha màu, pha nó màu xanh luôn, pha nó màu xanh lá cây luôn, pha nó màu vàng luôn. Đẹp mà, chơi luôn. Thích màu nào bằng pha màu đấy, còn thôi mình kéo về màu gốc. 90. Nó bum này thông số nó khác, nó không có phần trăm giống như là normal. Bum normal cũng được, tùy bạn. Nhớ là xem cái kích thước của cái bum. Rồi cái mắt thứ hai thì mắt vải thứ hai nó vậy thôi, không có gì cả. Còn bạn thấy nó bóng quá thì có thể bạn giảm xuống 15, tùy bạn. Này là do đủ sáng á, chứ mà kia mà không có đủ sáng á, công trình nội thất sâu á, thì 20 không xi nhê gì đâu. 20 thì bạn thấy nó còn thô thôi chứ nó không có bóng, ít bóng lắm. Rồi vậy là vật liệu vải thứ hai mình đã nói xong. Rồi bây giờ mình nói đến cái vật liệu vải cuối cùng trong cái buổi hôm nay,
đó là vật liệu vải hoa văn. Sau khi bạn lót cái map vải UV vào xong á, thì ví dụ là mình chấp nhận rằng là cái hoa văn nó hiển thị như thế này đi. Những cái map này chưa có. Mình đang giả sử rằng là cái trường hợp á, là mình chỉ có cái map vải hoa văn thôi, nhưng mà mình không có những cái map phụ bơm hay normal mà map vải hoa văn á, thì mình không có thể sử dụng cái map albedo được. Đâu thể nào mình băm trên cái map này vùng trắng đen của nó như thế này, làm sao mà băm. Cho nên là mình phải sử dụng một cái map normal của một trong những cái loại vải mà mình cảm thấy cái sợi của nó có thể dùng được. Có thể dùng được thì bạn sưu tầm thôi. Cứ mỗi map vải bạn thấy cái map nào mà cái sợi của nó đẹp á, thì bạn copy vô một cái thư mục bạn chứa. Ví dụ như mình có một vài cái này thì bạn dùng cái nào cũng được, tùy bạn. Cái nào bạn thấy đẹp thì bạn sử dụng thôi. Ví dụ mình sử dụng cái số 1 thì cho cái trường hợp là vải hoa văn, những cái vải mà mình lấy trên mạng về hoa văn đẹp nhưng mà nó không có những cái map phụ, thì mình buộc phải sử dụng cái map phụ là cái map normal hoặc là map bum của một loại vải nào khác mà mình thấy cái hoa văn, thấy cái bum của nó, cái normal của cái vải nó đẹp, thì mình lấy ra mình cất, mình lưu trữ và mình sử dụng cho cái trường hợp này. Rồi ví dụ như là mình sử dụng map vải hoa văn này, thì khi mà mình đưa vào này, đưa vào lúc đầu nó là 100, thì mình thấy nó bum normal, nó bum nó chưa có đẹp, chưa có rõ lắm, mình đưa lên 550. Vậy thôi. Thì tất nhiên là vậy thôi, thì xem như đó là một cái vải sợi thôi. Thì đây là một cái dạng làm mà chúng ta có thể cái này là nhiều lúc cái model UV nó lỗi nha các bạn, cho nên đừng có để ý làm cái gì. Thì model này cũng lấy trên mạng không mà. Rồi thì bạn chấp nhận hay ra bạn cho nó lên 180 đi, cho nó bơm rõ nét hơn. Rồi 180 mà nó bơm nét hơn này. Vậy thôi, có nghĩa là bạn mượn một cái map bơm từ cái vật liệu vải khác mà mình lưu trữ để mình sử dụng. Cái này thì để 50 thôi, còn cái này bạn đưa về 85 đi cũng được. Còn không thì thôi mình sử dụng map bẩn, mình đưa về năm 10 đúng rồi đó, 20 là rồi xong. Vậy đó, xong map vải của mình. Đó, đẹp mà, mình thấy ok mà. Rồi giờ bạn muốn thì bạn pha màu thôi. Pha màu nào cũng được, tùy bạn. Ví dụ như pha cho nó màu tím, pha cho nó màu xanh này dữ quá, pha cho nó màu scale xanh này, pha cho nó màu đỏ cũng được, pha dịu một xíu, ra màu vàng. Tùy bạn thôi, có để lại mặc định trắng đen. Rồi map vải thì chỉ có vậy thôi. Quan trọng là bạn nên tìm kiếm cho mình một cái lượng map bum hoặc là map normal để mà sử dụng thường xuyên đối với những cái map nào mà mình thấy đẹp, bề mặt bum normal nó đẹp. Cái thứ hai nữa là cái độ phản xạ của cái thằng map vải nó không có cao đâu, chỉ có một vài cái map nhung á, thì bạn tăng cái specular lên xíu để những cái cạnh hay những cái bề mặt á nó phết trắng á, lon xíu thì nhìn nó mới chân thật. Còn map vải bình thường á, thì nó cái độ phản xạ nó không có cao lắm, nhìn nó đều, góc cạnh nó cũng đều. Thì bạn giảm cái này xuống 80, 85 là mình thì thường mình làm cỡ đó, không có làm cao, không có làm xuống thấp hơn nữa. Còn nếu bạn dùng map bẩn á, thì nhớ cái UV của map bẩn làm như thế nào thì mình làm rồi. Bạn kiểm tra cái UV nó lại rồi mới sử dụng nó, chứ mà nó nhỏ quá, khi mà lót vào nó nhỏ quá hoặc to quá thì không được. Sau khi mà kiểm tra UV xong á, thì lót lại cái map vật liệu của nó, rồi cái brightness này thì nên độ sáng này bạn nên giảm về đảo ngược map 20, 25 hoặc là 15. Nói chung là xung quanh cái khung đó thôi. Ví dụ như nếu mà map mà cần cái độ phết bóng xíu á, thì bạn tăng cho nó lên 25, còn không thì thôi bạn để 20. Đối với 20 mình nghĩ là được rồi. Map bẩn này nên dùng những cái map bẩn kiểu như thế này. Rồi, vậy là buổi hướng dẫn vật liệu về map vải
Nó chỉ như đấy thôi. Quan trọng mát vải bạn muốn đẹp là bạn phải kiếm cho mình một cái bộ mát vải, những bộ mát vải đẹp, cực kỳ đẹp. Nó phải đầy đủ những cái mát phụ. Cái đó là cái quan trọng nhất. Hầu như cái bộ mát vải là một trong những bộ mát mà nếu mà người nào làm diễn họ thì phải sưu tầm, cực kỳ sưu tầm cái này. Muốn làm càng đẹp là phải càng sưu tầm nhiều loại mát vải đẹp và rất là chất lượng. Còn mát vải nó có một cái hay là nó pha màu á, thì nó được cái lợi thế nhiều hơn những cái loại vật liệu khác. Rồi, buổi hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Chào tạm biệt các bạn. Có gì đăng ký kênh ủng hộ mình.